Chương 1: những nốt nhạc đầu tiên. Âm thanh gồm cao độ của âm thanh, trường độ của âm thanh và cường độ của âm thanh. Để thể hiện cao độ của âm thanh khác nhau, người ta sử dụng tên của 7 nốt nhạc cơ bản như sau: đô, rê, mi, fa, son, la, si và đố cùng tên với đô. 7 âm cơ bản như trên gọi là 7 bậc âm thanh, cộng thêm với nốt đô lặp lại tại bậc thứ 8. Nếu lấy đô làm chuẩn thì fa là nốt bậc 4, si là nốt bậc 7. Quãng là gì? Khoảng cách giữa hai hay nhiều bậc âm thanh gọi là quãng. Ví dụ mi và la cách nhau 4 bậc, ta gọi là quãng 4. Giữa đô và mi cách nhau 3 bậc, ta gọi là quãng 3. Giữa đô và đô phẩy cách nhau 8 bậc, ta gọi là quãng 8. Trong âm nhạc, nửa cung là khoảng cách nhỏ nhất giữa hai cao độ. Các bạn hãy nghe kỹ đoạn ví dụ sau để dễ hình dung hơn về nửa cung và một cung. Hai cao độ của hai nốt nhạc trên được coi là đơn vị nhỏ nhất. Như vậy, khoảng cách giữa chúng là một nửa cung. Hai cao độ trên chênh lệch gấp đôi so với hai cao độ trước. Vì vậy, chúng cách nhau một cung hay còn gọi là một nguyên cung. Mời các bạn hãy nghe lại một lần nữa. Như vậy, trong dãy âm thanh cơ bản, các nguyên cung và nửa cung được bố trí như thế nào? Nếu coi một bậc đen là một nguyên cung, một bậc đỏ là một nửa cung, ta có sơ đồ như sau. Như vậy, có hai khoảng mang giá trị nửa cung, đó là mi, fa và si, đô. Các khoảng còn lại đều mang giá trị hai nửa cung, tức là một cung. Giới thiệu về khuôn nhạc. Khuôn nhạc bao gồm khóa son và các dòng kẻ cùng các dòng kẻ phụ. Trong các dòng kẻ có các khe và các dòng là nơi để bố trí các nốt nhạc. Trên khuôn nhạc, các nốt nhạc được bố trí như sau. Xuất phát từ nốt đô ở dòng kẻ phụ thứ nhất, các nốt nhạc còn lại được bố trí lần lượt liên tiếp vào các dòng các khe tương ứng.
Bài tập 1. Đọc và nhớ nhanh các tên nốt tương ứng với cao độ trong đoạn nhạc. Các bạn hãy học giống như chúng ta đang học các chữ cái vậy. Lúc này, vở chép nhạc là công cụ cực kỳ hiệu quả cho các bạn. Các bạn hãy làm hai việc như sau. Thứ nhất, các bạn hãy dịch xuôi từ nốt nhạc ra tên nốt nhạc. Thứ hai, các bạn hãy dịch ngược từ tên nốt nhạc quay lại các nốt nhạc. Bài tập 2. Trong dãy nốt cơ bản trên, các bạn hãy xác định xem có bao nhiêu nửa cung.